Em lại thấy rằng là người Hà Nội một khi mà họ đã thích mình rồi thì họ lại lấy hết ruột gan của họ ra để mà họ đối xử với mình luôn. Đúng. Nhưng mà người Sài Gòn có thể là họ rất là nhẹ nhàng, họ rất là tươi Xởi lởi ngoài mặt. Chính xác, nhưng mà chưa chắc họ đã coi bạn là bạn đâu nha. Đúng rồi. Tôi nè. Nên là đúng rồi bạn ơi. Chúng ta đã đi tới tập mười mấy rồi của cởi mở, nhưng mà hình như là chúng ta vẫn chưa cởi hết những cái lớp ngụy trang và mặt nạ của Dustin nữa sao? Tập trước anh tôi kêu tôi thôi, tập này anh tôi làm y chang những lời tôi nói. Tại bartender cũng đẹp trai mọi người, ok, chấp nhận. Các bạn trên 18 tuổi thì ở lại xem, mà dưới 18 tuổi thì nhớ tắt đi nhá. Hẹn các bạn lần sau. Xin cảm ơn nhãn hàng Tanqueray đã đồng hành cùng với cởi mở Happy Hour tập ngày hôm nay nha. Cởi mở Happy Hour là những câu chuyện bên cạnh quầy bar, nơi mà chúng tôi sẽ bóc tách mọi ngóc ngách của văn hóa nightlife bên cạnh những ly cocktail hấp dẫn. Hôm nay thì chắc chắn là anh Leo ngồi đây là sẽ không phải là người pha cocktail cho tụi mình nữa rồi. Đúng rồi, ngày hôm nay thì chúng ta sẽ lại đi đến khám phá một cái quán bar khác nữa, mới hơn nữa, và chúng ta sẽ đến với một quán bar có tên tạm dịch tiếng Việt là Bản Năng, còn tên tiếng Anh là The Instinct Bar. Thì Sai, Instincts Bar. Instincts Bar, những bản năng, Instincts Bar. Những cái bản năng. Và chủ đề ngày hôm nay là một cái chủ đề khá là gây tranh cãi. Tranh cãi như cái lời chào của tôi vậy đó. Đúng rồi. Liệu Sài Gòn có phải là nơi ăn chơi tiêu tiền, còn Hà Nội thì lúc nào cũng nghìn năm văn hiến? Chúng ta biết là Hà Nội và Sài Gòn thì đều có những nét văn hóa khác nhau, nhưng cái điểm chung á, là cả hai thành phố này là những thành phố đông dân nhất của Việt Nam, đều là những trung tâm đô thị với rất là nhiều hoạt động ăn chơi giải trí nhảy múa, trong đó bao gồm có cả bar, club, nightlife. Và vì thế hôm nay chúng ta có một vị khách mời sẽ có những cái kinh nghiệm khi là người đã từng mở hai quán bar. Đúng rồi. Ở Hà Nội và một quán bar ở Sài Gòn. Thì khách mời của mình hôm nay là ai anh? Khách mời của mình thì ngày hôm nay thì cũng chính là cái bạn đã set up ra cái Instincts Bar và cũng như là chủ sở hữu của Instincts Bar. Ngoài ra thì trước đây bạn cũng đã set up hai quán ở Hà Nội rồi, và có thời gian hoạt động và sống ở ngoài đó là 3 năm. Xin mời bạn Thịnh Lê ạ. Thịnh Lê. Xin chào Thịnh Lê. Chào Thịnh. Xin chào. Chào Trang. Chào Leo. Như mấy bạn bartender đều đẹp trai. Đúng rồi, đây là một bộ sưu tập bartender đẹp trai hay sao ấy? Thiệt luôn á, trời ơi. Rồi ok, xin chào Thịnh Lê, có thể giới thiệu về bản thân mình không nào? Mình tên Thịnh Lê, mọi người thường kêu mình là chỉ có nhánh tên trên Facebook á. Thường là tên trên Facebook là Thịnh Lê luôn. Ủa giờ là Thịnh Lê luôn, giống như là Vũ Ngọc vậy á hả? Thịnh Lê. Thì mình mới về Sài Gòn đây, mình mở lại thêm một cái quán này. Trước đó mình có sinh sống ngoài Hà Nội được khoảng 3 năm. Hai cái quán của mình tên là gì ở Hà Nội? Là quán Leo và Totem. Ủa, Leo là No. Không phải quán của tôi, bạn. Totem. Dạ đúng rồi. Thực ra cái tên Leo rất là phổ biến, mà bạn cũng có thể thấy là rất là nhiều quán khác tên Leo, có nhà hàng Leo, quán nhậu Leo, khách sạn cũng có Leo nữa, nhiều lắm không? Tôi không đi đâu đại đây Leo bạn là ơi. tưởng là của anh Leo không á. Không hề. Người ta nói là khi mà nghĩ tới Sài Gòn và nói về nightlife thì phải tới Bùi Viện. Dạ cũng. Còn Hà Nội thì là Tạ Hiện. Tạ Hiện, dạ. Vậy thì làm sao để mình phân biệt được những cái nét văn hóa khác biệt của từng cái thành phố thông qua từng ly cocktail? Cái này thì chắc cũng như do bản thân Thịnh cũng làm nhiều chỗ á, thì làm hai vùng miền thì Thịnh cảm thấy như là cái ly cocktail của đủ người Sài Gòn nó sẽ khác với ly cocktail đủ người Hà Nội. Ví dụ như cái vị đi, nói về cái ly cocktail đương nhiên mình uống là mình phải quan trọng là cái vị trước. Vị người Sài Gòn sẽ hơi thiên về nó ngọt nhẹ xíu, nó tròn xíu, tròn vị. Còn người thì Hà Nội á thì sẽ thiên về những cái mùi như là phải mùi đặc trưng, phải highlight được cái mùi đó. Giống như ly của anh làm ra thì mùi cay đi, bắt buộc phải cay xè hay là cay phải highlight được cái đó. Nhưng mà tức nghĩa là cay át luôn tất cả những cái vị còn lại của cái ly đó. Đúng rồi, phải highlight được cái mùi mà bạn mong muốn trong cái ly đó.
Có nghĩa là ở trong này thì cái vị của ly cocktail thì nó có thể là nó sẽ thanh nhẹ, khó nhận biết hơn. Dạ. Và nó có nhiều cái sự tròn trịa ở trong đó. Rất là nhiều tầng hơn. Còn ngoài kia thì người ta muốn những cái vị nó rõ ràng. Đúng rồi, nó phải không? rõ ràng hơn, nó Vị truyền rõ thống ràng kiểu hơn. kiểu như kiểu vậy. Ví dụ cái gừng là phải ra rừng, rồi quế là ra quế, hồi là ra hồi, Đúng rồi. kiểu vậy. Nếu một cái ly cocktail nói lên tính cách mọi người thì cái ly cocktail Sài Gòn nó sẽ là tính cách gì? Sài Gòn sẽ thiên về mấy kiểu kiểu bên ngoài mình thân thiện hơn á, mình friend, mình tất cả mọi thứ mình dễ tiếp cận nhiều. Còn tính cách của mấy người, cái ly cocktail thể hiện tính cách của người Hà Nội thì đôi lúc người ta sẽ khép xíu, người ta Khép người Khép ta chặt không? Hay là hơi khép trước? ít thôi xíu thôi. khép về mặt âm hồn đó chứ Rồi. không phải là Kiểu người ta sẽ khó đoán hơn một chút xíu á, kiểu Khó đoán. khó Khó đoán đoán. hơn. Quá đoán. Hay cái từ này. Vậy thì bây giờ ly cocktail đầu tiên sẽ mở màn cho cái phần 1 là phần tabu của tụi mình. Dạ. Thì Lê Thịnh sẽ đem đến cho ba anh em tụi mình Cái gì đây? Thì hôm nay Thịnh đếm ly đầu tiên là ly của vị Sài Gòn. Thì biến thể từ một món classic như Mai Tai thôi. Nó sẽ xài rượu gin Tanqueray, có một chút coconut, pineapple, một chút hạnh nhân trong vòng. Ok. Cái Mai Tai là classic, là một cái rượu, một cái cocktail lấy cái nền là rượu rum các bạn, nhưng mà bằng một cách nào đó thì Thành biến thể nó và cho rượu nền gin, khá hay á. Đây là ly Mai Tai đại diện của người Sài Gòn. Nice. Và cái ly này ở đây, ví dụ là khách hàng xem chương trình này mà muốn đến đây và gọi cái ly này thì họ sẽ gọi cái tên gì Thịnh? Sài Gòn Mai Tai là được rồi. Tại vì những cái tập trước đây á thì có rất nhiều khán giả khi mà xem những cái tập đó thì họ tìm đến cái quán bar mà mình quay ghi hình ở đó, xong rồi họ cũng gọi lại những cái món mà anh em mình họ đã uống. Fresh. Đó, gọi Mình luôn. cảm giác như một ly nước cam có cồn luôn á, kiểu như Nó là fresh, tại thì riết Sài Gòn bây giờ nó hơi oi, hơi nóng xíu. đúng, cần vitamin C. Chính xác. Cái này rất là hợp cho pool party nha. Ngon nha, mát lạnh luôn. Cái vị hạnh nhân nó hơi nhẹ nhẹ đó. Hạnh nhân. Tại có nhiều người ta uống cái mùi hạnh nhân á, người ta không quen á, người ta kêu, đa số người ta hay kêu một cái tên rất là khó nghe là kêu mùi bổ xít á. Thì đôi lúc mình sẽ làm cho nó nhẹ nhẹ bớt để người ta có nhiều người ta có thể uống được luôn. Đó cũng có thể là cái tính cách mà mình nhìn thấy người Sài Gòn là mọi thứ nó đều nhẹ nhẹ, nó hòa nhã. Cái mùi nào mà nó quá đặc trưng á thì người ta cũng sẽ cố gắng cân bằng lại bằng những cái khác, đúng không? Vậy thì mình đi đến cái tabu đầu tiên đi. Có phải người ta hay thường nói Sài Gòn ăn chơi trác tán, mọi người đồng ý hay không? Vậy có nghĩa là Hà Nội sẽ cổ kính hơn đúng không? Hay sao? Không, tức là Sài Hà Gòn Nội ăn nề chơi nếp trác tán. hơn. Sài Gòn có phải là cái nơi mà để đến đây là để ăn chơi, để tiêu tiền, quậy quọ này nọ đồ. Anh thấy thì đúng mà, với lại nhưng mà đúng là đến Sài Gòn thì để tiêu tiền, tại vì có quá nhiều cái mô hình để mình có thể tiêu tiền, từ tiêu tiền sương cho đến tiêu tiền nặng. Đúng. Rồi ngay cả là rất là nhiều những cái phân khúc về tiêu tiền luôn, từ bình dân, hàng quán lề đường cho đến những cái cao cấp trong nhà sang trọng vân vân. Thì anh nghĩ cái đúng, nhưng mà cái chữ trác tán thì nó hơi nặng nề quá không? Em cũng nghĩ là trác tán thì hơi nặng nề. Hãy nói là người Sài Gòn biết cách chơi đi được không? Tại vì tụi mình có rất nhiều sự lựa chọn trong việc chơi. Anh nghĩ trác tán là cái sự lựa chọn thôi. Tiêu tiền thì đúng, chắc chắn tiêu tiền là đúng, là cái chỗ để tiêu tiền, còn trác tán thì chỉ là sự lựa chọn của người ta thôi. Nhưng mà em nghĩ là để một nơi mà có khả năng giúp cho các bạn tiêu tiền á, thì chỗ đó cũng phải rất là sáng tạo nè, và kiểu phải rất là phong phú về tất cả những cái loại hình thì mình mới có khả năng tiêu tiền được nhiều, đúng không? Giống như bây giờ ví dụ như bạn ở bạn giàu nhất cái Bảo Lộc luôn đi, Lâm Đồng đó, bạn giàu nhất luôn, nhưng mà ví dụ như kêu bạn đi tiêu tiền ở Bảo Lộc, bạn sẽ tiêu như thế nào? Công nhận không? Bạn sẽ cũng phải mang tiền đi xuống dưới Sài Gòn để có thể tiêu. Và cho dù là bạn muốn ăn một bữa ăn 20.000 cũng có, nhưng mà bạn muốn ăn một cái bữa ăn lên tận kiểu mấy chục triệu cũng có. Nó có cái chỗ để cho bạn có quyền spend that money. Đúng rồi. Thịnh nghĩ sao về cái câu người đời nói đó? Thì Thịnh nghĩ
cũng đúng, nhưng mà thực chất là mọi người Sài Gòn cũng sẽ phải làm nhiều hơn để mình có nhiều để mình chi Đúng hơn. rồi. Đúng rồi. Mình phải làm gấp mấy lần để mình chi được cái đó chứ, đúng không? Có Thì nghĩa cũng là đúng rồi. chúng tôi là ở đây tụi mình là có, đúng là có nhiều cái để tiêu tiền, nhưng mà cũng là còn cái nơi, cái thành phố mà có nhiều cơ hội để Đúng rồi. kiếm tiền. Dễ Áp kiếm lực kiếm nữa. công việc nhiều hơn. Kiếm công tiền, kiếm việc nhiều. Nhiều áp lực, bạn có khả năng bị thay thế bất cứ lúc nào mà không thể biết được. Yeah. Bảo sa thải không chừa ai hết. Đúng. Vậy thì người ta nói vậy thì có phải là người Sài Gòn chịu chi hơn không? Chịu Không chi. nha. Hên xui à. Dễ chi, dễ chi tiêu hơn. Họ không có cái những cái gọi là những cái tiêu chuẩn khắt khe. Nha, em thấy ví dụ nha, em thấy là khách Sài Gòn á, có thể là người ta sẽ dễ dàng, rất là dễ dàng để trả tiền cho những cái ly đầu tiên. Nhưng mà anh muốn người ta quay trở lại á, thì rất là khó nha. Nó có quá nhiều những cái điều kiện để mà quay trở lại. Nhưng mà ví dụ như khách Hà Nội đi, em để ý luôn mà ví dụ như là để cho họ tới cái quán đó, có thể là họ rất là chần chừ. Nhưng một khi mà họ tới rồi á, thì thường họ sẽ tới lui rất là nhiều và họ trung thành luôn, ít khi họ đổi mùi đổi vị, tức là ít khi họ đổi quán luôn á. Em thấy thì đúng, cái đó là cũng một phần là đúng, tại vì cái tại Sài Gòn á, mình tập trung cái văn hóa hay là mình sự phát triển của Sài Gòn đôi lúc người ta phát triển nhiều hơn người Hà Nội, tại vì dùng đất Sài Gòn mấy cái người Tây nhiều du lịch hay là cái công ty người ta ở đây tự làm, nhưng mình ảnh hưởng nhiều cái văn hóa người ta nhiều hơn, nên cách mà nhận thức một ly cocktail hay một món đồ ăn đi, người ta sẽ biết rõ hơn vậy đó. Nên nếu mà nó ngon hay là nó không ngon, thời gian đầu người ta ăn, người ta uống vô, người ta cảm thấy không ok là người ta sẽ không nói và không cầm lên luôn. Đa số đã xích những người sẽ không cầm lên Họ cái sẽ đó. nhận định cái đó là có thể là sự khác biệt về khẩu vị hoặc là khác biệt về văn hóa ăn uống thôi. Và họ chỉ coi cái đó là một trải nghiệm chứ họ không có kiểu chỉ trích hay là bài xích gì. Đúng rồi, lần sau người ta sẽ không ghé nữa. Một lần và một lần thôi. Còn anh thấy là người ở Hà Nội đó thì có phải như vậy không nha? Anh có cảm giác là người Hà Nội thì họ sẽ ngại thử những cái mới hơn, họ sẽ thường xuyên ok, họ sẽ đi những cái quán mà được người thân hay là người quen họ giới thiệu và họ tin tưởng cái chuyện đó. Và khi họ đã đến đó, họ thích rồi thì họ cứ trung thành, họ cứ đến hoài và họ sẽ rất là ngại thử những cái quán mới hay là những cái chỗ mới. Phải vậy không? Đúng rồi, cái đó một phần nhỏ đúng, cũng là bây giờ Hà Nội nó cũng phát triển lắm rồi. Thì mọi người nó cũng sẽ có một cái suy nghĩ nó khác nhau. Mà đa số là người ta thích những cái gì mà nó an toàn. Thích an toàn. Okay. An toàn. Đúng. An toàn là người Hà Nội thích những cái gì an toàn. Đúng rồi, cái gì an toàn, cái gì mà ta biết, hiểu rõ về cái đó. An toàn có nghĩa là người ta biết và người ta hiểu rõ về cái đó thì gọi là an toàn. Đúng rồi. Thì người ta hiểu là người ta hiểu cái gì. Hiểu về tất cả mọi thứ editing, từ ví dụ một vụ ly nước đi, người ta phải biết đó là rượu gì, đồng loại gì, nhớ như thế nào, kỹ thuật gì. Có nhiều người ta sẽ biết được kỹ thuật luôn. Hoặc là tới quán của người quen. Dạ, tới quán người quen. Chứ không tới quán lạ. Nhưng mà người Sài Gòn dễ dàng tới những cái nơi mới, lạ, chưa có ai review, đúng không? Người Sài Gòn thì sẽ dễ dàng để thử nghiệm những cái Đúng mới rồi. hơn. Người Sài Gòn thì đa số người ta muốn cái fresh, người ta muốn mới hơn nữa. Tùy cái đó, tùy hai vùng miền nó sẽ khác nhau cái điểm đó. Vậy mình đi ngược lại về thời quá khứ một tí xíu. Thành phố nào sẽ là cái nơi mà có những cái tụ điểm nightlife, bar, club, vũ trường đầu tiên? Chắc chắn là Sài Gòn. Đó là Sài Gòn rồi. Đó chắc chắn Sài Gòn. Trời, ngay Sài Gòn là chùm nhảy đầm mà trời. Như là cái hình thức đầu tiên sẽ là đi, một là bar trong khách sạn, hai là vũ trường. Chính xác rồi, chính xác. Bà em Trang, đi vũ trường đầu tiên. còn Thịnh. Thịnh thì đi quán đầu tiên với uống ly cocktail đầu tiên đó là ở trên Chill Bar. Chill Sky. Chill Sky. Đúng rồi, đó hồi xưa mới tắt tầm Chill 3 mở ra là khoảng năm 2011, đúng không? Đúng rồi, mà đi xưa đông lắm, xưa mình đi đông lắm mà phải kiểu nó hoành tráng quá, mình nhìn mình ngợp luôn á. Thì cái cảm giác đầu tiên của tụi mình khi mà tiếp xúc với lại nightlife của mọi người là mọi người miêu tả cảm giác của mình như thế nào? Em á là em thấy cũng không có vui lắm, bình thường. Cái lần đầu tiên xong là bình thường. Bình thường là sao? Em thấy nhạc khó nghe quá. Vậy hả? Nhạc khó nghe quá em không thích. Mãi cho đến khi mà em được bạn bè em khai sáng Hair of the Dog của Bùi Viện, ở Bùi Viện. Mà cái thời Trang đi là nó xưa lắm mà nha mọi người, nó xưa lắm trên 10 năm. Cho nên là thành ra là lúc đó mọi người chơi hip hop. Từ lúc mà nghe đi Hair of the Dog và nghe DJ chơi hip hop mình mới bắt đầu thích đi sập sình. Vậy là chơi sớm một. Chơi sớm á. Còn em thì em hứng với phấn khích lắm, ngày đầu tiên đi bar.
Tại vì xưa em đi học là em học công nghệ thông tin. Em vô chưa ba em thấy lúc đó hồi xưa là cái quầy nó tròn á, mà đông là 2-3 lớp luôn á, giống như là 2 lớp người mới vô được order một ly nước á. Ok. Em thấy mọi người mấy người bartender nam á, người ta làm á, con gái bu, bắt đầu em nói mấy anh này làm sao mê quá vậy. Lúc đó em mới suy nghĩ là tối nói về em suy nghĩ kiểu mình xưa mình trẻ mà mình chỉ biết nghĩ tới đó thôi, em nói là chắc thôi làm nghề này đi, nghề này chắc nhiều bồ lắm kiểu. Nhiều bồ. Lúc đó em có thấy anh không? Có thấy anh leo. Hồi xưa anh có làm ở Có anh leo để tôn trọng. Rồi trải qua hơn 10 năm lịch sử nightlife của Sài Gòn thì mình thấy bây giờ ở Sài Gòn có rất là nhiều hình thức để bạn thưởng thức một ly cocktail. Không nhất thiết phải là vũ trường nữa. Chính xác. Không nhất thiết phải là Bùi Viện hay là Sky Bar, mà mình còn có cocktail bar nè. Hidden bar, nhiều các loại bar khác nhau. Mình còn có gì nữa, những cái khái niệm mới để uống không chỉ là buổi tối. Bé mê nhất cái khái niệm đó là happy hour. Lý do là cái miệng uống cũng nhiều mà đi full price thì cũng hơi mệt. Thì chúng ta có happy hour thì là bình thường thì happy hour sẽ được giảm 50%. Thế là 4 giờ rưỡi hoặc là 5 giờ đó trời đang đẹp lung linh đi uống cái đến để coi hoàng hôn ngã xuống đến khoảng 7 rưỡi 8 giờ hết happy hour, đổi tăng qua chỗ khác. Hoặc là kiểu mấy cái quán nào mà họ mở sớm đó, xong họ chạy cái chương trình mà after work đó. Kiểu 4 giờ 4 rưỡi đã mở rồi, cái bắt đầu là kiểu khoảng thứ Sáu tối chiều thứ Sáu bắt đầu thấy đuối rồi, là đi ngồi văn phòng thấy đuối rồi, kiểu trốn sếp 3-4 giờ đi uống after work. Mà nói đến vụ đó, Sài Gòn với Hà Nội nó có giống nhau ở cái điểm này không? Sài Gòn thì người ta dễ dàng để có thể bỏ việc vào lúc 4 giờ rưỡi để đi uống, để có những cái gọi là happy hour, after hour, after work. Nhưng mà Hà Nội thì có vậy không? Hà Nội ít lắm. Cái là khác biệt rõ ràng luôn. Khác biệt rõ ràng, cái đó là đúng là khác biệt rõ ràng luôn. Hình như là em nhớ là cái happy hour của Hà Nội hình như nó cũng trễ hơn một chút xíu. Đúng so rồi, với thường trễ hơn là 1 tiếng rưỡi. Thậm chí có nhiều quán họ không làm cái đó luôn. Tại vì cái này là khoảng năm 2019 lần đầu tiên anh làm một cái shift ở Hà Nội ở quán Gallery. Thì anh bất ngờ luôn đó là cái shift của anh, cái ca làm việc của anh bắt đầu lúc 8 giờ rưỡi. Mà lúc 8 rưỡi giờ không có ai hết. Cái mình mới lo, trời ơi, tối thứ Bảy mà không có ai hết, không lẽ là mình đứng tại mình mà nó như vậy. Thế không phải 9 giờ rưỡi khách mới kéo tới, và kéo nơm nượp 9 rưỡi không mới đi. Thì mới hỏi anh em ngoài đó thì mọi người mới nói là người ta có cái thói quen là đi làm xong về nhà cái đã, tắm rửa dress up rồi ăn cái gì đó ở nhà, hoặc là đi ăn ở đâu đó rồi mới tới quán. Đúng không? Rồi mới lên bar. Cái đó cái văn hóa nó khác nhau. Còn người Sài Gòn ví dụ bạn Thịnh cũng công sở nhiều, cũng làm dân tài chính cũng nhiều, tầm 4 giờ 4 giờ rưỡi là chứng khoán là xong hết rồi, mấy cửa bắt đầu đóng xong hết mấy đó thì người ta bạn Thịnh qua đây uống tại uống bia, ngồi ăn đồ ăn, mặc đồ sợ uống tới chiều tối 7-9 giờ kia nó về. Rồi còn Hà Nội thì hiếm lắm, hiếm người ta mặc đồ đi làm ra uống luôn, ta phải về nhà ăn uống thay đồ làm công việc cá nhân trước hết. Nhưng mà ngoài ra là em còn thấy ví dụ như là ở Hà Nội người ta lên bar, người ta gọi là lên bar và ăn mặc nó có vẻ là người ta rất là chăm chút về chuyện ăn mặc khi người ta đi tới quán bar hơn. Còn ví dụ như là ở Sài Gòn đôi khi là áo thun rộng được, xong đội nón vô để khỏi trang điểm, đi vô uống cho lẹ. Mới đi chạy bộ xong cái nọt cồn vô phi thể thao luôn. Thật sự em nói thiệt luôn, ví dụ như là mới ngày hôm qua luôn mọi người, là mình đi tập yoga xong rồi mình ra mình uống mấy ly với bạn mình rồi mình mới về mà. Nó ăn vào cái nếp sống bình thường của người ta, là cái chuyện đi bar nó không phải là cái gì đó trịnh trọng. Sài Gòn là như vậy đúng không? Biết sao mình vui rồi, hôm đó mình vui rồi, mình thoải mái là được. Nhưng mà ngược lại Hà Nội, khi lên bar là bạn phải có mục đích, là bạn phải chuẩn bị có khung giờ. Vậy ở đâu sẽ ngồi lại bar trễ hơn? Ngồi lại bar trễ hơn thì nghĩ là Sài Gòn lại cái đó lại ngược lại, Sài Gòn lại ngồi lại bar trễ hơn khi cho dù người ta đi sớm hơn. Người ta vẫn ngồi trễ hơn bình thường. Đúng rồi, tại vì Hà Nội cũng phải có về giới nghiêm của Hà Nội nữa. Cái điều này có phải là đến với cái tabu thứ hai là kiểu Hà Nội 1000 năm văn hiến? Đúng rồi, mời em. Dạ vâng, đó là Hà Nội 1000 năm văn hiến, mọi thứ sẽ cái anh nghĩ cũng đúng thôi, tại vì Hà Nội là thủ đô của đất nước của mình, thì đó là một trung tâm về hành chính. Nên thành ra là họ phải giữ một cái mức độ an ninh và giới nghiêm nhất định, nên là cái giờ hoạt động của quán bar sẽ bị giới nghiêm. Ôi em nhớ mãi luôn là khoảng tầm 4 năm trước khi mà em đi Hà Nội đó, là coi như là trước 12 giờ thì không sao nha, nhưng mà sau 12 giờ là nó sẽ đóng cái cửa lại. Thấy khách tối mới mở cái cửa đó ra, xong rồi đi thẳng lên trên, là ở dưới nhìn nó hoang tàn luôn á, hiểu không? Đi lên nó mới là cái quán bar đang bar hay là kiểu như club đang play.
Cái đó là hidden luôn á. Nhưng thật sự là nhiều lắm nha mọi người, kiểu giống như là lúc đó là may là em đi chung với lại bạn bè là người Hà Nội thì người ta chỉ cho, chứ nếu như mà mình đi mình cũng không biết sao mình đi lên được nữa. Nên là đôi khi em mới tự hỏi rằng là liệu rằng là bởi vì đó là họ hay làm ở trên kiểu như trên building mà ẩn nấp ở đâu đó, cho nên là thành ra Hà Nội có một cái mà ở Sài Gòn không bao giờ có, hoặc là chưa có, thôi có thể là chưa có đi, đó là sẽ có những bạn booking đi ở ngoài đường á, trai xinh gái đẹp không. Vậy hả? Thiệt, đi thẳng cái này, chị ơi chị có muốn lên bar không, em đây có một quán bar vui lắm. Hết nhiều Đó, cái đó đúng rồi. Đó Tạ Hiền với Mã Mây. Hiện Mã Mây nhiều. Mã Mây nhiều lắm. nhiều lắm, Đó có tức là thiệt, những anh người đi là sẽ có rất là nhiều bạn Không, đi ở đây theo thì á. nếu mà em đi khu vực Bưu Viện thì sẽ có như vậy nhiều lắm. Tại sao lại như vậy mà sao Sài Gòn lại không có cái văn hóa đó? Tại Thịnh chưa có đi mấy cái quán bar kiểu vậy nên mình chỉ nghĩ là mình chắc cái đó là chắc một cái trend của ngoài ngoại hay là cái gì đó. Vậy hả? Hoặc là những cái bạn đó họ phải chạy doanh số hay sao? Nhưng mà tại vì ví dụ như là ở Sài Gòn đi, là những cái người mà booking á, anh sẽ thấy là họ làm ở trên Facebook hoặc là Instagram là chính, rồi họ kiểu họ có friends rộng, rồi họ post những cái hình đi chơi này nọ, chứ không bao giờ thấy họ đi ra ngoài đường kêu anh đi bar không. Không, nếu những cái quán to to như Giant, như Caso Asmod thì không có làm như vậy, nhưng mà bạn đi tới cái khu vực Bưu Viện á thì bạn cũng sẽ thấy rất là nhiều bạn trẻ, rất trẻ nha, đứng và mời khách cũng như là kéo khách để vô quán của họ mà. Nhưng cái đó nó khác, tức là họ đứng ở trước cái chỗ của họ, họ sẽ đứng trước cái chỗ cái quán của họ. Còn ở ngoài Hà Nội là các bạn sẽ đi vòng vòng trên con đường đó luôn, and then là bạn sẽ kéo khách vào. Và những cái quán mà các bạn kéo vào không hề là những quán rẻ tiền đâu nha. Nó cũng thuộc dạng là club và dành cho giới trẻ, cũng sẽ có. Em còn nhớ là nó nằm ở trên Mã Mây á, mà là nguyên một cái tòa mà mỗi một tầng là một quán khác nhau. Em quên mất cái đó là gì rồi. Đấy, phải không? Cái tòa mà của... Đúng rồi, nó có Bon rồi The Banker. Yes, Downtown là đúng rồi, đúng rồi. Là rất nhiều luôn. Rồi bây giờ nói ngoài cái chuyện là Hà Nội nghìn năm văn hiến văn vở vậy, bỏ qua nó qua một bên, nhưng mà có một cái bảo đảm là sẽ rất khác giữa Hà Nội và Sài Gòn là về mùa luôn, về thời tiết. Đúng rồi. Em có, ngay cả bản thân của một người Sài Gòn đi ra Hà Nội mà đi trúng vào cái mùa nồm á, là em cũng rất nồm với nó nhá. Là em rất bực mình luôn á, em rất là bực mình luôn. Vậy thì liệu rằng là trong 3 năm mà Thịnh làm ở ngoài đó, những cái trải nghiệm đi theo mùa nó có ảnh hưởng nhiều tới cái vị của người Hà Nội hay không, và nó phải là kiểu giống như là phải thay đổi menu theo season hay cái kiểu không? Muốn biết rõ mấy đó chắc để mình làm ly Hà Nội cho uống. Yes. Được. Vô mình làm sao? Anh Vô thấy cho rồi, cái này. Cạn ly. Ủa sao hôm nay uống được chứ vậy? Không biết nữa, mở cái mút uống. Đây là ly thứ hai, ly Hà Nội. Đây là màu xanh của... Ly thứ hai này chắc đặt tên là Hà Nội Daiquiri đi. Daiquiri. Cái ly đầu tiên là nó phải bự nha, ly của Hà Nội bự đó. Phải nhiều. Mùi giống cớm hả? Thơm quá. Không giống nữa, nó luôn đó. Quá rõ ràng, đúng là Hà Nội thiệt. Ngon. Ê xí, từ nào hồi nãy anh có nói cái câu là cái ly của Hà Nội phải to. Is that right? Đúng không? Phải nhiều nước hơn. Nhiều nước. Đồ ăn cũng vậy, phải nhiều nhìn. Giống như cách một người đi ăn đi, thì Hình có nhiều người bạn cũng người Hà Nội với nhiều người bạn người Sài Gòn, người ta đi ăn người ta sẽ kêu, người Sài Gòn người ta kêu phải vừa thôi, ăn cho hết rồi xong thì ok, có kêu thêm cũng được. Còn người Hà Nội là đi ăn một lần, mình tình cờ lần đầu tiên ra Hà Nội sống là bạn bè vô quán ăn á, kêu một chắc đồ ăn có 3 người mà kêu một đồ ăn đầy vậy nè. Vậy hả? Ăn hết không? Không hết. Không hả? Anh thấy đúng. Luôn sẽ có một miếng cuối cùng ở trên bàn trên mỗi cái dĩa. Rất là nhiều luôn, ý là phải kêu trên con mắt nó phải nhiều chứ là nó cứ nhìn nó phải nhiều. Đúng rồi, nó phải nhiều. Nó phải có miếng nhục nữa. Ngay cả dù cái bún chả đó, một suất bún chả mà ăn ở Hà Nội nó nhiều lắm. Suất bún chả trong này thì nó nhỏ nha, mà ngoài kia là lần đầu tiên ăn là lần đầu tiên mà ăn bún chả trong cuộc đời á, là họ bưng ra là mình, một người mà chubby như mình còn thấy trời ơi nó nhiều quá vậy. Rất nhiều. Nhưng mà em thấy cái nhiều á là nhiều cáp nha.
Có nghĩa là ví dụ như ăn bún chả thì là một dĩa bún chả bá. Bự bằng cái mặt của mình luôn. Đó, xong rồi ví dụ như đi ăn bún ngang cũng vậy bé yêu. Đi ăn bún ngang cô ơi, con đi có một mình thôi cô à. Hệ bún. Mà là đã là một phần ăn một người rồi đó nha. Nhưng mà em mới nghĩ là đôi khi có phải nó sẽ nằm ở cái chỗ là cái vị trí Bắc Nam hay không, mà nó không chỉ đơn giản ở Việt Nam nha, nhưng mà ví dụ ở Trung Quốc cũng vậy. Đồ ăn á, mà ở khu miền Bắc á, lúc nào nó cũng phải nhiều và nó sẽ phải nhiều dầu nè, còn ở dưới miền Nam mọi người sẽ ăn ít hơn, nhiều vị, nhiều dạng vị hơn kiểu vậy. Nên có khi có gì nào là do kiểu như vậy thì có lẽ là bị ảnh hưởng bởi thời tiết. Thời tiết khí hậu sẽ cũng ảnh hưởng đến cái khẩu phần ăn và cái nêm nếm, cái vị giác của khẩu vị của cái món ăn luôn. Người ta cần ăn nhiều là để có năng lượng, giữ ấm, có thể là một vấn đề. Có thể là vậy. Nghĩ vậy. Với cái thứ hai là nói thực ra là cũng là một số là theo truyền thống văn hóa người của địa phương nữa. Nếu như một cái mâm cỗ Tết đi, người Sài Gòn cúng rất là đơn giản, hay là miễn sao đầy đủ thôi, miễn chỉnh chương mà chỉnh chu, cái này ít, cái kia bánh chưng, cái kia tét cao nhiêu. Nhưng mà người Hà Nội á, một mâm cỗ Tết là Thịnh có sống 2 năm ở ngoài Tết ngoại luôn. Gà là phải bự, đồ ăn xôi hay là gì rất là phải, mâm cỗ là phải đầy dúng lên lên vậy vậy đó. đó. Câu là mâm cao cổ đầy là vậy. Đúng rồi, mâm phải cao dúng nó lên, dúng cổ lên. phải là siêu đầy. Đồ ăn Tết của người Hà Nội nhiều lắm, ý là nó rất là nhiều luôn á, số lượng rất là mỗi lần lên mà mấy cái cúng á, ngày mùng 1 30 á, rất là nhiều. Nên Thịnh cũng nghĩ là do truyền thống hồi xưa người ta kiểu người ta nó theo cái nếp đó rồi kiểu. Ok, vậy thì bây giờ như là ở đồ ăn ở Hà Nội đa phần á, là các cái vị người ta sẽ thích là kiểu giống như là ngọt thì phải là ngọt thanh. Thật ra thì trong tất cả những cái món súp của Hà Nội đi, nó không có quá nhiều tầng vị nha. Trang thì Trang thấy rõ ràng nó không quá nhiều. Vậy thì liệu cái điều này nó có ảnh hưởng luôn cả đến cái ly cocktail mà các bạn làm ra, nó không có quá nhiều tầng vị hay không? Đôi khi người ta lại nghĩ cái việc mà thanh thoát nó mới là sang trọng, thanh thoát nó mới là key, nó mới là cái chìa khóa của một cái ly nước uống. Thì Thịnh theo Thịnh nghĩ thì Thịnh mình cũng làm ở ngoài, mình cũng hỏi nhiều, hay là mình cũng tiếp xúc nhiều người. Mình làm nước mình hỏi liên tục thì đúng là kiểu nó sẽ vậy, là người Hà Nội người ta thì ít thích, người ta rất thích là những cái gì đó, dù bạn presentation, bạn nói về món của bạn, nó là mùi này, bắt buộc cái mùi cảm nhận đầu tiên phải có mùi đó. Nếu cảm nhận đầu tiên mà không phải mùi đó là người ta hỏi lại bạn liền. Thì thật ra cái chuyện mà Trang vừa nói á, là cái ẩm thực hàng ngày á, cái đồ ăn người ta ăn hàng ngày á, nó sẽ là từ nhỏ đến lớn đó, thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái vị giác của người ta luôn. Và cái chuyện đó nó sẽ apply, nó sẽ gọi là áp dụng cho tất cả những cái ẩm thực khác. Ví dụ như nó sẽ áp dụng cho cocktail. Nó không chỉ khác nhau giữa thành phố đâu, nó khác nhau giữa quốc gia luôn. Ví dụ như là các bạn sẽ thấy khi các bạn đi du lịch mà những nước mà bắt đầu ra khỏi Đông Nam Á đi, và bắt đầu qua châu Âu, các bạn sẽ thấy cái ẩm thực của người ta nó không có quá nhiều gia vị như là châu Á mình, và đặc biệt là Đông Nam Á mình. Thì dẫn đến là cái ly cocktail của họ cũng rất là nhẹ về mùi vị đó. Nó sẽ không có quá kiểu đậm đà rồi spice như là mà người ta Cái quan trọng là cái cồn. Người ta sẽ tập trung vào cái vị của cái chai rượu là chính. Đúng rồi, tập trung vị của chai rượu thôi. Sẽ không có thêm quá nhiều hay quá phức tạp về những cái đi kèm như đó. Thì không riêng gì Hà Nội hay Thành phố Hồ Chí Minh, mà ngay cả Việt Nam mà Thái Lan cũng có một cái phần khác nhau. Rồi Việt Nam qua Singapore cũng cái vị cũng đã khác nhau. It's true. Công nhận, rất khác nhau. Công nhận lúc mà đi Thái, đi BKK á, uống thấy nó cũng khác thiệt. Nhưng mà hồi nãy em nói là người đưa là tính cách, nếu mà của một con người thông qua ly cocktail, thì nếu ly cocktail xài Hà Nội á, thì là em nói là khó đoán. Đúng rồi. Tính cách của một người khó đoán, thì khó đoán nó nằm ở đâu? Khó đoán nằm ở đây là cái vị đằng sau á. Khi mà anh uống cái vị nào, khi anh nói là cái này sẽ có mùi cớm, thì anh uống vô là sẽ mùi cớm, nhưng cái lớp đằng sau của cái mùi cớm là mùi gì? Giờ anh nói được vị này lớp đằng sau mùi gì không? Vị đằng trước nó quá mạnh rồi. Đúng. Chắc cái vị Nó có chua. Đúng rồi. Tại vì cái cốm nó sẽ là một cái vị béo đúng không? Béo. Vì nó là nếp. Nếp đúng rồi. Vậy thì cái này nó có cái chua mà nó giống như sữa chua. Đúng rồi, cái này là sữa chua. Vị đằng sau đó là sữa chua. Ồ, bé giỏi quá thôi. Nó phải là chè chanh xào với sữa chua chứ không phải chanh. Chua này là giống cái Probi hương dưa gan không ta? Đúng rồi. Đúng không? Đúng rồi, nó tựa vậy, nhưng mà tụi em xài không đường luôn. Không đường, Probi không đường. Em thì em thấy ví dụ như là người Hà Nội á, có thể là nếu mà mình hiểu được cái nguyên lý để mà hiểu được người Hà Nội thì không khó. Ví dụ như là mình sẽ biết được rằng là những câu nói mà họ khen ban đầu, hoặc là những câu nói ban đầu của họ có thể là những câu đãi bôi đi. Ok.
Nhưng mà mình biết như vậy, mình đặt cái kỳ vọng của mình nó khác đi, mình cố gắng nói chuyện thêm á, thì em lại thấy rằng là người Hà Nội một khi mà họ đã thích mình rồi, hoặc là họ trân quý mình rồi á, thì họ lại kiểu lấy hết ruột gan của họ ra để mà họ đối xử với mình luôn. Đúng. Nhưng mà người Sài Gòn có thể là họ rất là nhẹ nhàng, họ rất là Sởi lởi ngoài mặt. Chính xác, nhưng mà chưa chắc họ đã coi bạn là bạn đâu nha. Đúng rồi. Tôi nè. Nên là đúng rồi bạn ơi. Dạ đúng rồi bạn ơi. Tôi đây. Lại đây. Một cái gì lưỡi, một cái nụ cười rất là dịch vụ. Nói đến chuyện đó thì mình cũng dẫn đến cái phần tiếp theo, phần thứ hai là facts. Thì liệu người Hà Nội có khó đoán như vậy không? Hay là khi bạn hiểu được người Hà Nội rồi thì bạn sẽ dễ thân với họ hơn? Liệu người Sài Gòn có thân thiện như vậy không? Sống ở Sài Gòn liệu có dễ dàng như vậy không? Uống một ly cocktail tưởng là dễ dàng, nhưng rồi có dễ dàng vậy không? Có dễ nuốt không? Chưa chắc. Tại vì sao? Trên thị trường, nếu mà những ai là những người mở quán bar tìm kiếm mặt bằng thì mọi người đều biết cái mà đắt đỏ ở Sài Gòn không phải là một cái ly cocktail, mà là cái tiền thuê nhà, đúng không? Cái chi phí mặt bằng. Vậy thì mình phải hỏi trước sự thật là theo mọi người thì chi phí thuê mặt bằng cho quán bar, club, nhà hàng ở đâu đắt đỏ hơn? Ở đâu cũng đắt quá à. Cái đó theo em nghĩ nha, là mình đi kìm nhiều chỗ á, cũng quan trọng nhất là cái location bạn gần ở đâu thôi. Ví dụ bạn gần trung tâm thì đương nhiên bạn mắc rồi, bạn xa trung tâm thì đương nhiên bạn rẻ hơn rồi. Nó cũng giống nhau, xem Nhưng bây giờ ví dụ như mà mình nói là cùng một cái khu, ví dụ như là em giả sử như khu Tây Hồ với lại khu Thảo Điền đi, thì tầm trung thì nó về tính chất là giống nhau, chỉ có một cái là ở Hà Nội, còn một cái thì ở Sài Gòn. Thì phải công nhận rằng là giá thuê ở Tây Hồ thì sẽ rẻ. Em nói Tây Hồ sai rồi, Hồ Tây. Ở phố cổ. Ở Hồ Tây. Thì ở Hồ Tây á sẽ rẻ hơn so với là ở Thảo Điền. Rẻ hơn á. Nhưng mà nếu mà nói về khu trung tâm á, nếu mà em mặt bằng của em mà càng nằm phố cổ á thì nó càng đắt. Đúng. Cái diện tích của em nó sẽ rất là rất là nhỏ, và chi phí mà dọn kiểu sữa ố về nha. Ví dụ như ở đây em có thể tìm được ở Đồng Khởi, Nguyễn Huệ một mặt bằng khá là tốt với cái giá khoảng 6.000-7.000 đô đi, cho khoảng chừng 120 m² đi. Tốt ghê. Nhưng mà ở ngoài kia nha, không, từ ngoài kia nha, 6.000-7.000 đô đôi khi nó không có được 120 m² đâu. Tại vì đất và cái đất ở khu phố cổ nó rất nhỏ. Rất vàng. Nhưng mà vậy thì nếu như mà mình tìm được một cái địa điểm, một cái mặt bằng vừa không có đắt, nhưng cái khác biệt là mình muốn hỏi là cái khi mà mình đã có một cái mặt bằng rồi, bây giờ bắt đầu mình quyết định mở một cái quán bar, thì cái cạnh tranh ở đâu cao hơn? Cạnh tranh nó đương nhiên ở Sài Gòn sẽ cao hơn. Quá là cao luôn á, ở Sài Gòn là quá cao. Tại vì đa số người Sài Gòn bây giờ, người nước ngoài sống với người Sài Gòn nó cũng sẽ nhiều hơn. Thậm chí Thịnh nói là có nhiều người Hà Nội cũng là di chuyển với người Sài Gòn và Sài Gòn sống. Thì đương nhiên cái mức độ cạnh tranh của bạn sẽ cao hơn, tại vì mình đang học và mình đang tiếp cận quá nhiều được cái mới đi. Mỗi ngày người Sài Gòn người ta sẽ mở có thể một quán bar mới một tháng, trong một tháng có thể như tháng trước đi mở 3-4 cái quán bar mới trong một tháng luôn. Thì mọi người có để ý là ở Sài Gòn có rất là nhiều những cái mặt bằng mà bây giờ vẫn treo biển cho thuê, những cái mặt bằng ngon nhất của trung tâm vẫn rất là khó khăn, chật vật để tìm được chủ. Thì những cái mặt bằng đó là dành để kinh doanh, thường là các kinh doanh dịch vụ ngành hàng F&B. Nhưng mà có rất nhiều mặt bằng để bị bỏ không, chưa có người thuê như vậy. Có phải đó là cái tình trạng của Sài Gòn nói chung là vì giá cả quá đắt? Em nghĩ là ok, nếu mà nói về ngành F&B thì có thể, nhưng mà em nghĩ là về ngành bar thì mình sẽ không thể nói như vậy được. Tại vì thật ra để chọn một cái location, một cái vị trí hoặc là một cái nơi nào cho quán bar nó rất là khác so với chuyện mình mở nhà hàng nha. Khác nhau hoàn toàn luôn đó. Chiếm hết 80% thắng thì thôi rồi. Cái location nó quan trọng. Về mặt bằng đi, ở Hà Nội thì anh không có rành, tại vì anh cũng không có ý định gì ở ngoài đó. Nhưng mà thành phố Hồ Chí Minh đó, những cái mặt bằng nó xin thấy và thường nó nằm ở Lê Lợi, Nguyễn Huệ, nó trống rất là lâu và nó đang gọi là bị tăng giá phi mã đó, và không ai vào mua hết. Nó có hai lý do là giá nó cao quá, so với lại người ta đang rất là e ngại bởi vì đang bị suy thoái kinh tế. Hiện những cái quán mà đã sống 2 năm 3 năm thì họ cũng bắt đầu bị ảnh hưởng khá nhiều, từ 20 đến 30% doanh thu, là cái số lượng người bắt đầu ít đi rồi.
Cái thứ hai nữa là cái khu Lê Lợi với lại Nguyễn Huệ bây giờ nó không còn nó đẹp thì nó đẹp đó, nhưng mà cái khả năng vận hành của nó đang bị gặp rắc rối là phía địa phương mình á, thành phố mình á, tổ chức nhiều lễ hội quá, Đúng. thì mỗi lần tổ chức lễ hội thì sẽ block đường. Block đường thì dẫn đến là cái phương tiện của khách nó đi khó khăn, mất cái Đúng. traffic. đó. Nhưng mà mất em cái cũng traffic. nhìn thấy là thật ra là Lê Lợi và Nguyễn Huệ nó không phải là một cái chỗ để làm quán bar, nó không có ra cái vibe làm quán bar hay là club luôn. Bạn nên chọn một cái mô hình gì đó khác thay đúng. là bị lắm quán bar. Có thể là nhà hàng phục vụ số đông Đúng. thì nó sẽ tốt hơn. Nhà hàng là ok nè. Vậy mọi người có thấy một cái điều đặc biệt ở Sài Gòn là hôm nay mình đến cái chỗ đó là một quán, tháng sau mình đến đó đã có thể là một cái quán khác. Đó dĩ nhiên. Rồi, Đó vậy là là dĩ thay nhiên. đổi. là từng là một quán bar A, nhưng sau này lại thành một quán bar B, Hợp lý. Dạ, dạ. C, D. Vậy thì cái đó có xảy ra ở Hà Nội không? Hay là chỉ là đặc trưng kiểu Sài Gòn, Ít hay là hơn nó đúng thay đổi Cái rất đó nhanh? sao Hà Ở Hà Nội Nội sẽ rất ít hơn. ít, Hà Nội sẽ ít hơn. ít hơn rất nhiều luôn. Vậy hả? Nói một câu vui thì đa số Thịnh làm việc mở quán Hà Nội với những owner Hà Nội á, thì đa số mặt bằng toàn nhà của người ta không à. À, của nhà trồng được. Đúng nha. Đúng rồi, chính xác. Cái đó là đa số Thịnh đi làm chung, toàn nhà của owner không, làm chung không. Ngay đây ngay trong Sài Gòn thì ngay quán tôi là trước khi là quán bar nữa là quán bún bò các bạn. Oh wow. Món Huế. Ý là cái quán của anh hiện tại là quán bún bò. Ngày trước đó là quán bún bò bán đồ Huế. Ở đây xưa là bánh canh. À vậy hả? Có nghĩa là bởi vì những người mà bar owner họ đi thuê nhiều hơn là họ là ở Sài Gòn, ở Hà Nội là người ta thường sử dụng Đất nhà. Đất nhà. Ừ. Cái đó thấy rõ nhất, cái đó thấy rõ nhất. Vậy thì có nghĩa là nếu mà đi cái tình hình đi thuê như vậy, nó có gây khó khăn cho việc để mà duy trì một cái quán, cái thương hiệu đó lâu dài không? Có chứ, cái Có tình chứ. hình này hơi ảnh hưởng tới cái việc duy trì của quán mà. Đó là một trong hai chuyện then chốt luôn đó. Đúng rồi. Mặt bằng là cái nhất, cái thứ hai là dịch vụ vậy thôi. Ngày Hà hôm Nội nay không lúc mà ngồi chúng được. ta ngồi đây, ngày mai mọi thứ đã có thể là khác rồi. Đúng rồi. Nếu mà bạn là cái người mà muốn tìm hiểu những cái sự khác biệt của văn hóa cocktail nightlife thì phải luôn luôn đến Hà Nội và Sài Gòn liên tục để trải nghiệm cái sự khác biệt thay đổi hàng ngày á. Đúng rồi. Như hồi nãy mình nói là hôm nay mình đến cái quán này nó có thể là quán A, tuần sau, tháng sau nó đã có thể biến mất. Chính xác. Điều đó là có thật, cho nên là ngày nào mà bạn còn có thể thì hãy cứ đến một cái nơi nào đó trải nghiệm thử một ly cocktail, bạn thấy được là nó đã thay đổi từng ngày như thế nào. Vậy đó, xin có một câu hỏi cuối cùng. Mình đã biết được cái tình hình tổng quan, khác biệt văn hóa, khác biệt về gu thưởng thức, về nếp sống của hai bên thành phố Sài Gòn và Hà Nội rồi. Vậy thì theo mọi người, cái Hà Nội, Sài Gòn ở thời điểm hiện tại thì cái nào nên đặt cái gọi là mình đầu tư Dễ sống không? dễ hơn, dễ đầu tư để làm mình kinh doanh á? Câu đó khó nha, câu đó khó. Tại tùy theo người vùng miền nữa. Ví dụ Thịnh là người Sài Gòn gốc thì đương nhiên Thịnh thích Sài Gòn hơn. Mà Thịnh đã mạo hiểm. Đúng rồi. Đúng rồi, tại vì cái khúc đó là Thịnh có một cái chuyện tình của Thịnh riêng, nên Thịnh phải suy nghĩ cái đó nó sẽ khác. Đi theo tiếng gọi của chết. Đúng rồi, thì nó sẽ khác. Còn đôi lúc mình dù mình là, người ta hay gọi là mình là thổ địa ở địa phương đó đi, đường đi hay là nguyên liệu hay là tất cả mọi thứ thì mình dễ kìm hơn. Nhưng mà đặc biệt người ở Hà Nội nha, nguyên liệu rất là theo mùa nha. Mình có nhiều trái cây không phải nhất thiết là mùa nào cũng có, chỉ có một mùa có duy nhất thôi. Nó rất là khó kiếm. Còn Sài Gòn bạn kìm nguyên liệu để bạn làm dịch vụ ăn uống đi, nó rất là dễ. Kìm món gì, đồ ăn gì nó cũng có để mình sơ chế, mình sản phẩm mình làm á. Còn ở Hà Nội có mấy cái nhưng nó khó kiếm, nó theo mùa, bắt buộc phải theo mùa đó. Nó có sự độc đáo của từng mùa. Đúng rồi. Nguyên liệu Mà nếu mà vậy thì nó cũng làm cho người ta cảm giác chờ mong nữa. Ví dụ như là bạn muốn chờ tới mùa hè để có thể cảm nhận Đúng được rồi. vị mận Sơn La, mận Hà Nội Nên đồ Hà Nội đó. hay nó có một câu rất là hay đó, Hà Nội không vội được đâu. Phải Phải chờ. phải chờ. Ở lúc nó sẽ vậy. Thiệt, cái đó thiệt. Cũng có mùa những cái loại trái cây này có, nhưng mà cái chất lượng nó không tốt. Nó không còn ngon như cái đúng mùa của nó. Vậy là cái câu trả lời là coi như là bởi vì có tình yêu mới ra Hà Nội Đúng rồi. kinh doanh. Đó là sự Xác. mạo hiểm. Đúng rồi, mạo hiểm. Đúng rồi, Tuổi trẻ nếu mà. mà đầu tư thì nếu mà Dustin hỏi anh câu đó thì anh sẽ chọn Sài Gòn thôi. Một cái chuyện đơn giản, không phải là ở đâu hơn hay là không hơn, chỉ là mình hiểu ở đâu nhiều hơn thì mình sẽ Vì là mình kinh ở doanh. Sài Gòn, lớn lên Sài Gòn cho nên mình hiểu Sài Gòn hơn, mình dễ đầu tư hơn. Đúng Mình rồi. tự tin Mình hơn. chưa hiểu Hà Nội, thì mình không có mạo Đúng hiểm được. Nhưng mà bây giờ cái xuất phát, cái tốc độ mà phát triển của nightlife ở Sài Gòn, Hà Nội nó có bằng nhau chưa, hay là Hà Nội vẫn còn cần thời gian?
Chắc Thịnh nghĩ cho Nội vẫn còn cần thời cần thời gian cho Hà Nội thời gian, mà anh nghĩ Hà Nội đang phát triển rất là tốt rồi. Đúng rồi. Thì đó là một cái bố cục về nightlife của hai đầu đất nước Hà Nội, Sài Gòn. Có thể mọi thứ sẽ thay đổi rất là nhanh chóng trong 1 năm 2 năm nữa. Đúng rồi. Nhưng mà nếu mà mọi người có những cái quan điểm riêng của mọi người thì mọi người có thể cho tụi mình biết ở phần comment ở dưới. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ đến với ly cuối cùng để đến với cái phần tips, là phần thứ 3 của cởi mở happy hour. Wow, Đẹp quá. quá à. Wow. này giống nấm tuyết quá ta. Nắm tiếc con. Nắm tuyết. Ủa vậy là ăn được á? Có màu Ăn được. hồng, vậy là mình đã có sơ chế ngâm Oh, qua. so cute. Đúng rồi, cái này là màu của gất á. Gất. Gớt. Đẹp quá, hay quá, sáng Đẹp tạo. quá à. Dạ. Bây giờ mình uống đi, trước Ly khi này bạn giới tên thiệu gì? mình uống trước đi. Ừ, Coi trước mình là- cảm nhận được cái gì. Nhưng mà nhìn cái Rồi. này là lại kiểu đáng sợ nè, đúng không? Cái này đáng sợ lắm. Này đáng sợ, đúng rồi. Cái này đáng Ở trong sợ cái này rồi. biến thể từ Trong trẻo nè. Mấy cái trong là nó nguy Biến thể hiểm. từ món hanky panky thôi. Nói Có chung Ranger là- Juice nè. Công nhận là 2 season trôi qua rồi, anh em mình nhìn cũng đoán được nhẹ Cũng có nhẹ. chút kinh nghiệm bỏ Đúng túi. rồi. Vậy ly này là Sài Gòn hay Hà Nội hơn? Cái này là chính giữa. Miền Trung. Nó sẽ mix hai miền với nhau. Giống anh nè, anh là chính giữa. Không, cái ly này là chàng bartender Sài Gòn rồi yêu cô gái Hà Nội. À. Là em đúng không? Em thấy là mấy cô nữ mà cầm cái ly này là nhìn bao nữ tính luôn á, kiểu Sexy. rất là sexy. Nhưng mà mấy anh mà uống thử xong thấy ôi trời ơi, mình gặp chúng người không dễ dàng mà thu phục được rồi. Thì cũng Thiệt. nhìn thì rất là kiểu ngọt ngào, nhưng mà uống vô là thấy trái tim là xé nát luôn đó. Cái gì Đặt nó tên. không dễ chinh phục thì nó sẽ xứng đáng em. Đặt tên đi à. Đặt tên ha, cái này đặt tên là First Love quá này. Trời đất quý thần. Trời ơi, dễ thương quá. First love. First love. Dễ thương á Trời nha. Như hồi cái- xưa mình nhìn bạn đó đi, xưa mới ra Hà Nội làm là vậy, nhìn bạn đó mình thấy hợp theo một thứ nhưng tiếp xúc nhiều thì mình biết hai Hai cá vùng thể miền nó khác nhau. khác nhau. Khác biệt văn hóa. Nhiều cái lắm, mà trong tình cảm nó nhiều cái khó nói lắm. Ừ đúng rồi. Thôi đừng khóc em, đừng Nó khóc. giống như là cái Chuyện ly qua này nhìn rồi. vô thì thấy nó xinh đẹp. Uống vô là ok nha. Từ từng ngụm nhẹ nhẹ từ từ thôi, đừng Khó uống đúng là không? đừng Khó. uống nhanh. Rồi. Nhưng mà ăn thử vô cái nấm tuyết này, thử một cái là trời ngất luôn á. Ngất Tại vì luôn nó hả? ngấm cồn. Ôi trời đất, vậy là tôi phải ăn thử. Ăn đi. Vậy là đi rồi có nước. tức nghĩa là đây là một cái ly mà tình say đắm. Trong tình yêu nó sẽ chia thành nhiều giai đoạn khác nhau. Mà cái giai đoạn đầu tiên là khi mà chúng ta rất là say đắm trong tình yêu, là khi đó mình sẽ là high dopamine, high cortisol, là cơ thể của mình lúc nào cũng đang trong một cái thế là rất là stress, tại vì mình đang phải đoán cái cô gái đó như thế nào hoặc là chàng trai đó ra sao. Low serotonin, tức nghĩa là không có cảm thấy dễ chịu, không có kiểu bình ổn, bạn sẽ luôn luôn phải gồng mình lên. Thì cái ly này á, nó hấp dẫn như là dopamine, Cộng nhưng với- mà uống vào là giống như là cortisol vậy đó. Tình say đắm là đây nè Keo. Yeah. Thì dẫn đến cái ly này nó rất là đặc biệt, để dẫn đến những cái phần cuối cùng, đó là tips, là những cái kinh nghiệm bỏ túi của mỗi một người trong chúng ta, dành cho những người khán giả của Cởi Mở Happy Hour. Đặc biệt là phải liên quan đến chủ đề của mình là sự khác biệt hay là sự giống nhau gì đó, tương đồng giữa bar ở Sài Gòn và bar ở Hà Nội. Cái tip mà Thịnh muốn chia sẻ để mình nắm chắc được, mình không có bị bỡ ngỡ khi mình đi người Sài Gòn mình ra bar Hà Nội á. Bạn ngược lại luôn nha. Đúng rồi, và ngược lại mấy cái đó luôn. Thì thứ nhất thì người Sài Gòn đi ra bar Hà Nội á, thì cái điều quan trọng khi mình order đồ uống hay là đồ ăn hay bất cứ cái gì đó thì mình phải hỏi kỹ về cái đó. Phải hỏi kỹ cái đó, đừng có qua la đọc cái ingredient ghi cái đó, nhưng mà phải hỏi kỹ cái đó là nó sẽ thiên về cái gì, để bartender người ta sẽ giới thiệu lại cho mình cho nó đúng kỹ càng cái vị của mình mong muốn. Ví dụ đa số thì người Hà Nội như Thịnh đi, Thịnh rất là thích ăn ngọt. Ở người Sài Gòn như Thịnh rất là thích ăn ngọt. Thì ví dụ có nhiều món mà Thịnh đọc menu thì mình thấy là cái này nó sẽ thiên về ngọt, nhưng mà thực chất không phải. Nhưng mà Vì mình nó sẽ- khó đoán. Đúng rồi, mình sẽ hỏi lại, mình sẽ hỏi kỹ lộ cái này nó thiên về ngọt em hay là như thế nào. Hoặc là mình sẽ làm hai món đó nhưng mà thiên về mì mình chút chút.
nhưng mà đừng có phá vỡ cái menu của người của bartender được. Để thêm Sao đánh đố dữ vậy? Tức là mình phải giao tiếp với lại Đúng rồi, bartender nhiều hơn. phải giao tiếp nhiều hơn nữa. Nói chung là cái menu của họ có cái gì thì mình sẽ dựa vào những cái món đó, và mình chỉ hỏi nội dung của những món đó thôi để tìm ra được cái ly nào có vị phù hợp với mình. Đúng không? Đúng rồi. Ngược lại Ở trong Sài Gòn thì em nghĩ là sẽ đơn giản hơn, tại vì trong Đánh Sài đố Gòn nhiều vô. mình nói cho cái góc độ của một cái người không phải người Sài Gòn mà đến Sài Gòn đi. Thì em thấy là đa số là hay bị chê, bị nói là không phải bị chê mà gọi là bị hay nói là người có pha ngọt quá. Thì nếu mà cái tip mà mấy bạn người Hà Nội đi vô Sài Gòn uống thì tốt nhất thì mấy bạn hãy nói cái khẩu vị của người em là người Bắc nên anh pha cái này nó hơi thiên này cho em xíu. Anh hãy pha thanh một chút, cho dễ chịu, kiểu vậy. thanh Đúng một rồi. chút, không phải là ngọt mà là thanh. Thanh chính xác. Dễ thương. Nói chung quan trọng là phải giao tiếp với nhau. Ok, Dù đó là là- ở Sài Gòn Đúng hay rồi. ở Hà Nội. Nói chung là good communication, good relationship. Đúng rồi. Cởi mở original, cởi mở happy hour, chúng ta không thể thay đổi về câu nói đó. Dạ. Phải giao tiếp với nhau nhiều hơn mới hiểu nhau chứ. Trời ơi, Giao tiếp thôi nhá. anh ơi sao mà năm nay anh toàn mời mấy khách mời mà kiểu miệng dẻo còn hơn kẹo dẻo Haribo vậy anh? Không phải, tại vì khách mời thì đều những người trong cái ngành này thôi. Và trong ngành này thì miệng dẻo là một trong những cái kỹ năng cần thiết. Thì thực ra á, thì không chỉ riêng gì Hà Nội hay Sài Gòn hay là Đà Nẵng, Hội An, Phú Quốc vân vân. Chỉ cần bạn đi ra một cái vùng đất khác, nơi khác của cái nơi bạn sinh sống á, thì cái điều đầu tiên bạn cứ nên tôn trọng cái văn hóa và cái khẩu vị của cái thành phố Hợp lý. đó, của cái đất nước đó. Bạn hãy giữ cho mình một cái tâm thế là bạn đi trải nghiệm, đi tìm hiểu. Đừng đặt bất kỳ một cái kỳ vọng nào nó quá lớn lao. Bởi vì ngay cả bản thân anh khi mà mình đi Scotland hay là đi Úc là có những cái thành phố mà nó có rất là nhiều những cái quán thuộc hàng đầu của thế giới, thì cũng sẽ có những ly mà mình uống không được. Nó như vậy đó. Mà uống vô mình cảm thấy mình không hiểu được nó đúng Không không? hiểu được nó mà mình nói ủa tại sao nó lại như vậy. Thì chỉ đơn giản là bạn không hiểu được cái khẩu vị của người ta. Bạn chưa hiểu được cái văn hóa của người ta thôi. Nên thành ra là cứ giữ cái tâm thế là tìm hiểu, tâm thế là tiếp nhận, ghi chú thôi. Đừng kỳ vọng quá nhiều. Dù cái quán đó được giới thiệu là ok, Ngon lắm. xịn lắm, ngon lắm, thì đừng kỳ vọng nhiều. Bởi vì biết đâu được bạn không may mắn thì bạn sẽ gặp một cái quán họ có một cái khẩu vị nó hoàn toàn trái ngược với khẩu vị mà gọi là Yêu thích của bạn. Đúng. Thì nó sẽ luôn xảy ra nha. Dù là bạn đi một cái best bar của thế giới hay là bạn đi một cái quán bar rất là nhỏ nhắn, humble, khiêm tốn ở Việt Nam, nó đều sẽ xảy ra trường hợp đó. Em công nhận nha. Tâm thế của Tâm người thế. trải nghiệm. Yeah. Mình có một cái tips là dành cho những người mà muốn trải nghiệm đi bar ở Hà Nội và Sài Gòn đi. Thí dụ bạn muốn đi những cái bar mà muốn có được trải nghiệm tốt ở Hà Nội thì bạn nên có một vài người quen. Thổ địa. Thổ địa. Dạ. Hãy đi cùng với thổ địa, hãy hỏi những người thổ địa là bạn bè của bạn, hoặc là bất kể một cái người đồng nghiệp, đối tác nào đã từng đi Hà Nội chỉ cho bạn những cái nơi mà nên đến, thì bạn sẽ có thể có một cái trải nghiệm đi bar tốt hơn thay vì bạn tự mò. Còn ở Sài Gòn thì không cần ai cả, bạn hãy cứ Google search ra những quán bar mà gọi là top ở Sài Gòn, tại vì ở đây nó quá nhiều lựa chọn. Và thường cái phần trăm mà bạn đến đây có trải nghiệm tốt thì nó sẽ rất là cao. Không cần phải đi với ai cả. Bởi vì mình nói về sự khác biệt giữa bar Hà Nội, Sài Gòn, nhưng thực ra cái khác biệt chính là con người. Con người làm nên cái sự khác biệt đó. Chứ nếu không thì ở đâu bar thì cũng giống nhau, nó cũng có những cái điều tương đồng hết. Vậy thì trước khi mà bạn muốn tìm hiểu ly cocktail thì hãy vào tìm hiểu con người trước. Văn hóa con người. Con người đó là những anh chàng, những cô nàng ở quầy bar. Hãy trò chuyện với họ trước. Nhưng mà cho dù là ở Sài Gòn, Hà Nội hay là bất kỳ nơi đâu thì nhớ vững tâm lên nha mọi người. Tâm bình tĩnh một tí xíu chứ mấy anh bartender được cái hơi dẻo miệng. Bởi vì mình phải trò chuyện trước khi mà mình vô cái ly đầu tiên, là lúc mình còn tỉnh táo để mình lấy được thông tin của họ trước đã. Đấy, hiểu không? Mình biết được họ là ai. Anh có nghĩ là cái sự tỉnh táo của anh đi qua được cái sự lèo lái của họ không anh? Cùng lắm thì chúng ta cùng nhau lèo lái con thuyền này về nhà thôi, có gì đâu. Chứ anh đâu có một mình. Quay lại cái chuyện hãy giữ cái tâm thế ngây thơ nhất. Đừng kỳ vọng bất cứ điều gì. Ngây thơ lên mấy đứa. Đúng rồi. Thuyền tới đâu thì mình chèo tới đó thôi. Và đương nhiên là một khi đã vô bar thì mình sẽ phải giao phó
cuộc đời mình cho bartender. Ouch. Phải tin tưởng người bartender trước mặt bạn. Nếu không tin thì đi về hả? Đúng rồi, nếu tin thì Không đi tin về. đúng. Không Còn tin nếu tin thì ở lại uống Tin cho thì tới ở khi lại. nào mà anh đuổi thì thôi. Ok. Tin tưởng đây, Wow. cái thật sự đó là một cái niềm tin tuyệt đối vào cái người bartender. Tại vì anh có thể cho tôi bất kể một cái thứ gì ở trong cái ly này tôi đâu có biết được. Đằng sau cái nụ cười hiền hậu và công nghiệp đó, tôi đâu có biết được cái gì trong ly nước này. Tôi chỉ có lòng tin này thôi. Tập trước anh tôi chửi tôi là phô. Mình phải làm một tập làm sao để mà từ chối những lời gạ tình thua thiệt. Chúng ta đã đi tới tập mười mấy rồi của cởi mở, nhưng mà hình như là chúng ta vẫn chưa cởi hết những cái lớp ngụy trang, Cái lớp mặt nạ. đúng, ngụy trang và mặt nạ của Dustin đúng sao? Mỗi một tập luôn cởi ra một cái gương mặt mới, một cái Chính mặt nạ xác. mới. Tập trước anh tôi kêu tôi thôi, tập này anh tôi làm y chang những lời tôi nói. Tại bartender cũng đẹp trai mọi người, ok, chấp nhận. Không, cái này thì Trang công nhận. Ờ. Hồi nãy Trang cũng có hỏi Thịnh đó là Thịnh bây giờ có đang single hay không, thì Thịnh bảo là đang single, cho nên mọi người cũng từ từ thôi nha, đừng có vồ vập quá tội nghiệp Thịnh. Nhất là Trang. Thì thôi thì hãy cứ đi bar với tâm thế là một hạt thóc đi. Đúng rồi, phải thật là ngây thơ, còn gà nào mổ thì chưa biết. Vậy thì phần tips của cô là gì? Bây giờ các bạn đi Hà Nội hay là đi Sài Gòn gì chăng nữa thì các bạn nhớ là nếu như các bạn là nữ, LGBT, những cái người mà có cái gọi là có xu hướng thích nam, được không? Thì cẩn trọng một tí. Cái này ok nè. Tâm thật là vững, được không ạ? Nếu như mà có quyết định rằng là thích cái anh bartender đó hay không á, cho dù là Bắc hay Nam đi chăng nữa, thì đợi đến lúc tỉnh táo lại, ngày hôm sau mà còn có contact nói chuyện với nhau thì lúc đó tính sao, chứ đừng lo lắng quá là cái giây phút đó bạn có vui vẻ quá, có cao hứng quá thì cũng không có sao hết. Và đặc biệt là với các anh bartender ở ngoài Hà Nội nữa thì các anh rất là dẻo miệng, nên là các bạn phải bình tĩnh một xíu nếu như các bạn là gái nam. Còn nếu như các bạn là con gái ở miền Bắc đi vào miền Nam mà gặp các anh bartender nam luôn thì cũng nhớ bình tĩnh một xíu, được không ạ? Bình tĩnh lên mấy đứa. Có một cách để các bạn có thể gather lại rằng là anh chàng nào sẽ là một anh chàng dẻo, gọi là khéo ăn khéo nói bình thiên hạ, đó là hãy lên Facebook của anh Lâm Đức, anh Leo để xem coi anh share ai thì người đó là khéo ăn khéo nói bình thiên hạ đó ạ. Cho nên là cái tips của Trang cũng rất là thực tế cho các bạn nữ. Thực sự Em rất thực tế luôn. Yeah, ok. Đúng. Ok. đúng. Nào, hãy tình say đắm đi mọi người nè. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn Lê Thịnh. Dạ, cảm ơn. Tập này đã là tập thứ 9 rồi mọi người à. Còn một tập nữa thôi là chúng tôi đã kết thúc cởi mở Happy Hour mùa 2. Nếu mọi người rất mong muốn tụi mình lại có những mùa tiếp theo, đừng quên để lại comment để Hãng có thể thấy được, anh Leo có thể thấy được ạ. Rồi. Chúc mọi người có một cái trải nghiệm đi bar Hà Nội và Sài Gòn vui vẻ. Và hãy cho chúng tôi biết thật là nhiều những cái ý kiến review của mọi người trong phần comment ở dưới đây. Hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo của Cởi Mở Happy Hour. Nhớ comment nhẹ tay thôi nha. Cái này không có ý kiến gì hết trơn, ngoài cái tức là không có, em nói thiệt là cái này phải nói nha, chứ không nói không được. Dạ, không có phân biệt vùng miền. Đúng rồi, ở đây không có phân biệt vùng miền, cũng không có ý kiến phán xét hay đánh giá bất kỳ một cái miền nào hết. Cho nên là thành ra mọi người hãy cởi mở để chia sẻ những cái ý kiến, cũng giống như là thông tin của mọi người về bar ở miền Bắc, miền Trung, miền Nam như thế nào ha. Bye bye. Bye bye. See ya.